bạn Dịch ơi, có muốn đi xuống nước không nè? Bạn Dịch này sao buồn vậy? Đừng có buồn nha, mình dẫn bạn đi xuống nước nha. Các bạn đi theo mình xuống nước chưa lắm? Nhanh lên, nhanh lên, nhanh lên. Đi xuống nước chơi thôi nè. Xuống nước bơi nha, Dịch con.